Chào quý vị, tôi là Quang Huy và rất vui được gặp lại tất cả quý vị trong bản tin điểm tin quốc tế. Và mở đầu chương trình ngày hôm nay, hãy cùng với chúng tôi tìm hiểu về khả năng liệu Mỹ và Trung Quốc có thể bắt tay hợp tác giải quyết vấn đề ở Afghanistan hay là không. Nội dung chi tiết sẽ có trong điểm nóng của FBNC ngay sau đây. Mỹ đã hoàn tất rút toàn bộ lực lượng khỏi Afghanistan vào hôm thứ Hai, chấm dứt 20 năm chiến đấu ác liệt. Trong lúc này, nhiều câu hỏi được đặt ra là quan hệ giữa Mỹ và Taliban sẽ ra sao và Trung Quốc muốn Mỹ cùng dìu dắt Taliban như thế nào. South China Morning Post hôm nay dẫn lời giới phân tích Trung Quốc cho rằng Washington và Bắc Kinh không nên áp dụng những trừng phạt khắc nghiệt lên Taliban một cách mù quáng theo các tiêu chuẩn phương Tây. Theo Zhu Yongbiao, giáo sư quan hệ quốc tế tại Đại học Lang Châu, cả hai ông lớn hoàn toàn có thể phối hợp để xua tan hoài nghi của Taliban về khả năng hội nhập quốc tế, bởi nếu để Afghanistan rơi vào tình trạng cô lập, nơi đây có thể trở thành mảnh đất màu mỡ cho chủ nghĩa cực đoan. Đặc biệt sau vụ nổ kép trúng đồn ở sân bay Kabul, Bắc Kinh lo ngại hỗn loạn ở nước láng giềng sẽ tạo ra những rủi ro an ninh ở Tân Cương. Mới đây vào hôm 30 tháng 8, các nhà chức trách của khu tự trị Tân Cương bày tỏ hy vọng Taliban sẽ chống lại mọi hình thức tội phạm, bao gồm cả phong trào Hồi giáo Đông Turkestan ETIM. Cũng liên quan đến ETIM, theo Nhật báo Hồng Kông, đây chính là một trong số rào cản cản trở hợp tác Mỹ-Trung về vấn đề Taliban. Trong khi Bắc Kinh xem ETIM là tổ chức cực kỳ nguy hiểm, Washington lại loại cái tên này khỏi danh sách khủng bố. Do đó, vừa qua, Ngoại trưởng Vương Nghị đã thẳng thừng yêu cầu Washington phải thay đổi quan điểm về ETIM, thì hai nước mới có thể bắt tay hợp tác cùng giúp Taliban. Mặt khác, ông Vương còn đề nghị Hoa Kỳ làm việc với cộng đồng quốc tế để cung cấp cho Afghanistan những hỗ trợ khẩn cấp về kinh tế, sinh kế và nhân đạo. Theo giới quan sát, ông Vương muốn Mỹ bỏ tiền ra tái thiết Afghanistan để Taliban nhanh chóng nắm trọn vẹn quyền lực. Sau đó, Trung Quốc có thể nhảy vào những dự án cơ sở hạ tầng khổng lồ của nước này và mở rộng sáng kiến vành đai con đường gây ảnh hưởng trên toàn thế giới. Nói riêng về tương lai quan hệ Taliban và Mỹ, theo tờ Wall Street Journal, đối với Washington có nhiều lý do để Mỹ tiếp tục duy trì đối thoại với Taliban, ưu tiên là các hoạt động chống các tổ chức cực đoan như IS, kế đến là việc tiếp tục sơ tán những công dân phương Tây và nhiều người Afghanistan chưa kịp rời khỏi Afghanistan. Ngược lại, Taliban cũng muốn tìm kiếm sự công nhận của quốc tế sau khi lập chính quyền mới và sự hợp tác với Mỹ sẽ tạo ảnh hưởng lớn cho những mục tiêu này. Tuy nhiên, vẫn còn nhiều rào cản lớn khiến cho sự hợp tác của Mỹ và Taliban khó có thể tiến xa. Đối với Mỹ, mức độ của sự hợp tác tùy thuộc vào sự đồng thuận của người dân và giới nghị sĩ trong nước, cũng như cam kết của Taliban trong việc cai trị đất nước. Còn đối với Taliban, việc hợp tác với Mỹ để chống IS có thể khiến các thành viên bất mãn và gia nhập các nhóm vũ trang cực đoan. Do đó mà đến nay, cả Taliban và Mỹ đều đưa ra những tuyên bố thận trọng và không quá lạc quan về sự hợp tác. Vừa rồi là phần điểm nóng của FBNC và tiếp tục chương trình sẽ là những diễn biến mới nhất về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, Trung Quốc lại thêm chiêu trò thâm độc để kiểm soát Biển Đông. Tờ Hoàn Cầu Thời báo vừa đưa tin Bắc Kinh từ ngày 1 tháng 9 sẽ áp dụng quy định yêu cầu một số loại tàu nước ngoài phải khai báo khi đi vào vùng biển nước này tự nhận là lãnh hải. Xin mời tất cả quý vị sẽ cùng xem lại bản tin quốc tế sáng vào lúc 8 giờ trên kênh FBNC để biết thêm thông tin chi tiết. Liên quan đến căng thẳng giữa Mỹ và Trung thì Bắc Kinh vừa bày tỏ phản đối mạnh mẽ Hoa Kỳ trục xuất 3 sinh viên của họ. Theo các phương tiện truyền thông, 3 sinh viên Trung Quốc có thị thực đã bị trả về Trung Quốc vào ngày 15 tháng 8 sau khi bị thẩm vấn khi họ đến sân bay Houston. FBNC đã thông tin về vụ việc ở bản tin trưa phát sóng vào lúc 12 giờ. Xin mời quý vị cùng theo dõi lại. Vừa qua thì một báo cáo của Liên Hiệp Quốc cho thấy dường như Triều Tiên đã khởi động lại một lò phản ứng hạt nhân quan trọng và ngay lập tức một quan chức cấp cao trong chính quyền Mỹ đã nhấn mạnh về nhu cầu đối thoại cấp bách giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên để tìm cách giải quyết vấn đề phi hạt nhân hóa. Hiện nay thì Washington vẫn không tỏ ra sẵn sàng nới lỏng các lệnh trừng phạt cho Triều Tiên. Hãy cùng chuyển sang các khu vực khác. Tờ Politico đã vừa đưa tin dẫn một nguồn tin mật từ cuộc họp của Bộ Quốc phòng Mỹ cho hay rằng Lầu Năm Góc đã sớm biết rằng sắp có một vụ tấn công tại sân bay Kabul vài giờ trước khi vụ nổ xảy ra. Và theo đó thì người đứng đầu Lầu Năm Góc là Lloyd Austin cũng đã chỉ thị các lãnh đạo cấp cao của bộ này trên khắp thế giới chuẩn bị đối phó với sự kiện nhiều thương vong không tránh khỏi. Cũng liên quan đến tình hình Afghanistan thì một video lan truyền trên mạng vào ngày hôm qua cho thấy một số chiến binh Taliban đã có mặt ở sân bay Kabul ngay sau khi quân đội Mỹ rời đi.
Phát ngôn viên Taliban nói với đài Al Jazeera TV rằng lính Mỹ cuối cùng cũng đã rời khỏi sân bay Kabul và đất nước của chúng tôi giành lại được sự độc lập hoàn toàn. Trong khi đó, thì một thủ lĩnh Taliban là Samilad cũng đã kêu gọi người Afghanistan không nên lo lắng về tương lai mà hãy ở lại bởi vì đất nước cần người dân và sẽ bảo vệ người dân. Ông khẳng định rằng dưới sự dẫn dắt của Thánh Allah, chúng ta sẽ thiết lập môi trường an toàn, hòa bình trên tất cả các tỉnh của Afghanistan. Thưa quý vị, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu cũng đã vừa cho biết Taliban đang sở hữu lượng lớn vũ khí của Mỹ, giúp họ mạnh hơn cả lực lượng chính quy như quân đội Ukraine. Và theo ông thì hai mối đe dọa chính ở Afghanistan hiện nay là chất cấm và lượng lớn vũ khí không được kiểm soát. Trong một diễn biến khác, theo số liệu do Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI công bố vào ngày 30 tháng 8, số lượng các vụ phạm tội do thù ghét chống lại người gốc Á và người gốc Phi đã tăng 6% trong năm 2020. Đây là mức tăng cao nhất kể từ năm 2008 và đáng chú ý là khoảng thời gian này trùng hợp với sự bùng phát của đại dịch Covid-19. Mới đây, Tổng thống Litva Gitanas Nausėda hôm 30 tháng 8 đã kêu gọi Mỹ quan tâm hơn đến vấn đề an ninh của đất nước châu Âu này, trong khi tố cáo chính phủ Belarus đã cố tình thúc đẩy người di cư vượt biên tràn lan. Theo ông, thì nhiều nước thuộc Liên minh NATO đang phải đối mặt với cuộc chiến tranh phức hợp nguy hiểm mà Belarus triển khai. Theo tin từ chính phủ Malaysia, ngày 30 tháng 8, Thủ tướng Ismail Sabri Yaakob đang bị cách ly sau khi tiếp xúc gần với một bệnh nhân Covid-19. Thủ tướng vừa tuyên thệ nhậm chức hồi đầu tháng 8, kế nhiệm cựu Thủ tướng Muhyiddin Yassin, người đã từ chức sau khi không giữ được đa số ghế trong Quốc hội. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Theo số liệu được công bố vào ngày 30 tháng 8, thế giới ghi nhận số ca tử vong do Covid-19 đã vượt ngưỡng 4,5 triệu ca. Dẫn đầu thế giới là Mỹ, số ca tử vong trung bình trong tuần vừa qua là 1.290 người một ngày, chủ yếu là do mắc biến thể Delta. Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vừa gióng một hồi chuông cảnh báo về số người tử vong do Covid-19 đang gia tăng đáng kể ở châu Âu. Theo đó, thì lục địa này đã ghi nhận tổng cộng 1,3 triệu ca tử vong. Trong đó, thì 53 quốc gia thành viên của WHO đã có 33 nước có tỷ lệ lây nhiễm virus cao trong 2 tuần vừa qua. Các nhà khoa học Nam Phi vừa phát hiện một biến chủng mới của virus với nhiều đột biến. Biến chủng mới tạm thời gọi là C12 được phát hiện lần đầu vào tháng 5, giờ đây đã lây lan khắp các tỉnh Nam Phi, thậm chí rằng là lan truyền sang ít nhất 7 quốc gia khác ở châu Phi, châu Âu, châu Á và châu Đại Dương. Vừa qua, thủ đô Brussels của Bỉ cũng đã triển khai mô hình tiêm vaccine phòng Covid-19 tại siêu thị và trung tâm thương mại nhằm tăng tỷ lệ tiêm chủng. Hiện tại thì mới chỉ có 65% dân số của Brussels được tiêm vaccine Covid-19, thấp hơn nhiều so với những khu vực khác của Bỉ. Một số tin nóng khác, thưa quý vị, Thống đốc bang Louisiana John Bel Edwards hôm thứ Hai cho biết rằng sẽ không ngạc nhiên nếu như con số tử vong do siêu bão Ida tăng lên cao. Hiện giờ thì công tác cứu hộ đang tiến hành xung quanh các vùng ngập nước nghiêm trọng ở thành phố New Orleans. Tại Brazil, một băng cướp vũ trang đã xông vào nhiều ngân hàng ở thành phố Aracatuba hôm 30 tháng 8, bắt người địa phương làm con tin, cài đặt chất nổ và bắn vào cảnh sát, hậu quả khiến ít nhất 3 người thiệt mạng. Hai phương tiện đã tông vào nhau trên sông Holaga ở vùng Amazon của Peru vào đêm Chủ nhật đã khiến ít nhất 20 người tử vong và khoảng 50 người khác mất tích. Vụ tai nạn thương tâm có thể vì sương mù dày đặc cản trở tầm nhìn của lái tàu. Tại Mexico vừa qua thì đông đảo cư dân thành phố Mexico City cũng đã tổ chức kỷ niệm Ngày Quốc tế các nạn nhân mất tích. Chính phủ nước này cho biết rằng có khoảng 90.000 người mất tích không rõ dấu vết và cũng ngần ấy gia đình phải chịu đựng đau đớn, đau khổ dằn vặt. Mới đây, Trung Quốc đã cấm người dưới 18 tuổi chơi điện tử hơn 3 giờ một tuần trong một biện pháp can thiệp xã hội nghiêm ngặt mà họ cho là cần thiết để có thể giải tỏa cơn nghiện ngày càng tăng đối với điều mà họ mô tả là thuốc phiện tinh thần. Xin được chuyển sang một số thông tin về kinh tế. Thưa quý vị, tại thung lũng Silicon của Mỹ thì các doanh nghiệp nhỏ đang được khuyến khích tự động hóa bằng cách thuê robot thay vì mua để giảm rủi ro và chi phí trả trước. Tuy nhiên thì mô hình cho thuê này lại đặt ra nhiều gánh nặng cho các công ty khởi nghiệp robot. Mới đây, Microsoft đã vừa đưa ra cảnh báo với các khách hàng sử dụng dịch vụ điện toán đám mây về một lỗ hổng bảo mật nghiêm trọng trong Cosmos DB. Đây là một dịch vụ cơ sở dữ liệu đa mô hình của nền tảng đám mây Microsoft Azure. Theo truyền thông quốc tế, thì Kioxia Holdings của Nhật Bản đang có ý định hợp nhất với Western Digital WD, công ty sản xuất ổ đĩa cứng, máy tính và lưu trữ dữ liệu nổi tiếng của Mỹ. Và nếu sát nhập thành công thì sẽ xuất hiện một siêu doanh nghiệp chip lớn như Samsung. Và cũng tại Nhật Bản, mới đây thì Toyota đã cho tạm dừng việc sử dụng các phương tiện tự lái e-Palette tại làng Olympic sau khi một chiếc xe va chạm với một vận động viên Paralympic khi anh này đang băng qua đường
Vụ việc này đã làm dấy lên những lo ngại về hạn chế của công nghệ lái tự hành. Vừa rồi là thông tin mới nhất về tình hình thế giới, còn bây giờ từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 500.000 lượt tìm kiếm đó chính là Candor Fire, đám cháy rừng mang tên Candor ở hạt El Dorado, phía bắc bang California của Mỹ. Ngày 30 tháng 8, theo giờ địa phương, khoảng 22.000 người dân đã được yêu cầu sơ tán khi đám cháy bắt đầu lan về hướng South Lake Tahoe, thị trấn nghỉ mát nổi tiếng ở vùng này. Trước đó, khói đen cũng đã đe dọa các điểm du lịch xung quanh hồ Tahoe trong một tuần, khiến cho bầu không khí trở nên ngột ngạt hơn. Bùng phát từ ngày 14 tháng 8, đám cháy Candor đã nhanh chóng lan rộng đến vườn quốc gia El Dorado. Diện tích của đám cháy hiện đã lên tới hơn 700 km², thiêu rụi 472 tòa nhà và đe dọa hơn 20.000 ngôi nhà khác. Theo tờ The Guardian, hơn 15.000 lính cứu hỏa đang chiến đấu với 15 đám cháy lớn trên khắp California. Đây là nơi thường xuyên hứng chịu thảm họa cháy rừng nghiêm trọng, đặc biệt là vào thời điểm cuối hè đầu thu. Giới chuyên gia cho rằng khủng hoảng khí hậu sẽ tiếp tục khiến cho thời tiết khắc nghiệt hơn và gây ra hậu quả nặng nề hơn. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế và trước khi kết thúc chương trình ngày hôm nay, xin mời quý vị sẽ cùng FBNC khám phá một ngày hội đặc biệt ở Hà Lan, ngày hội dành cho tất cả người tóc đỏ trên thế giới. Hàng trăm người tóc đỏ trên thế giới đã có cuộc hội ngộ ở miền Nam Hà Lan để ăn mừng lễ hội của những người có màu tóc đỏ đặc trưng. Với màu tóc đỏ của mình là bạn đang mang trong mình nhiệt huyết, phấn khích khi tham dự lễ hội. Đặc biệt, nó thể hiện đặc trưng của ngày hội là thẩm mỹ và cá tính riêng của mỗi người tham dự. Trên thế giới chỉ có 1-2% dân số được sinh ra với mái tóc màu đỏ. Chính vì sự hiếm hoi đó mà những người tham dự không ngần ngại đến gặp gỡ và giao lưu cùng nhau vào ngày hội đặc biệt này. Dù đại dịch đã khiến ngày hội tóc đỏ bị hủy vào năm ngoái và khiến số người tham dự sụt giảm, nhưng nhiều người cho biết họ vẫn cảm thấy sự kết nối với những người khác trong ngày hội. Hy vọng là ngày hội thú vị ở Hà Lan cũng đã giúp cho tất cả quý vị có những giây phút thư giãn thoải mái. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị ở chương trình tiếp theo trên các nền tảng của FBNC.